Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của em. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một chiếc bánh vô cùng dễ thương và đơn giản như thế này. Về cơ bản thì nó sẽ là một dạng bánh pound cake, tức là bánh bơ ấy. Bên trên nó thì sẽ là kem phô mai và nó sẽ được trang trí với cần cấu dễ thương như thế này nữa. Thế nên mọi người hãy cùng làm với tôi nha. Đây là phần nguyên liệu mà chúng ta cần có để mà làm phần bánh pound cake đầu tiên. Thì đầu tiên mình sẽ đánh ra 2 quả trứng như thế này. Bởi vì 2 quả trứng của mình thì nó chỉ nặng tầm khoảng 100g thôi, thế nên mình sẽ cho thêm một chút lòng trắng trứng vô cho đến khi mà nó đạt đủ 120g. Để mà có thể làm được một chiếc bánh bơ thành công thì mọi người sẽ cần để cho tất cả các nguyên liệu ở nhiệt độ phòng, tức là nó cùng một nhiệt độ từ bơ cho đến trứng nha. Cái bước này thì sẽ giúp cho khi mà chúng ta trộn bơ với cả trứng ấy, nếu mà nó có sự khác nhau về nhiệt độ thì hai cái hỗn hợp này nó sẽ bị tách ra ngay lập tức ấy. Tức là cái hiện tượng khi mà mọi người thấy trộn xong rồi nó có những cái cục bơ nó cứ nhỏ nhỏ li ti ý, như thế là chúng ta đã bị tách bơ vì nhiệt độ nó khác nhau đó. Ở bước này thì chúng ta đang đánh bông bơ cho đến khi nó chuyển sang một cái màu gần nhạt hơn, gần như là màu trắng ngà ấy. Phương pháp trộn này được gọi là phương pháp creaming. Hồi mới làm bánh bơ ấy thì mình cũng suốt ngày thắc mắc là tại sao không đun chảy bơ luôn đi, cứ phải đánh bông bơ làm cái gì, mất công để cho bơ ở nhiệt độ phòng ấy, không phải mất thời gian hơn ư. Cơ mà nếu như chúng ta đánh bông bơ ấy thì chúng ta sẽ cho thêm một chút không khí vào bên trong bơ, và khi mà bơ nhẹ và bồng bềnh hơn thì cái bánh của chúng ta cũng sẽ được thừa hưởng những cái sự bồng bềnh đó. Thành quả là bánh của chúng ta sẽ nhẹ và xốp hơn ấy. Còn khi mà mình thử với cả phương pháp đun bơ trực tiếp xong rồi đổ vô ấy thì bánh nó vẫn mềm, cơ mà nó sẽ cảm giác nó hơi đặc hơn một chút ấy. Thì cái này sẽ tùy theo cảm nhận của mọi người mà mọi người có thể tùy chọn phương pháp nha. Khi đã trộn 1/2 lượng bột vào thì mình sẽ cho 1/2 lượng trứng vô. Mọi người nhớ là khi chúng ta cho trứng vô một cái hỗn hợp nào thì mọi người không nên cho trứng quá nhiều cùng một lúc nha. Vì nếu mà chúng ta cho quá nhiều chất lỏng cùng một lúc ấy, thì nó sẽ khả năng là bột nó sẽ bị rơi ra và nó sẽ vỡ ra. Bởi vì mỗi một khối bột thì nó sẽ có một cái khả năng hút nước khác nhau ấy. Thế nên chúng ta cho quá nhiều cùng một lúc thì chắc chắn là nó sẽ giơ tay đầu hàng. Thì chúng ta cứ trộn đều thôi. Thực chất ấy, nếu mà bơ nó có bị rời rạc một chút thì cũng không sao cả, bởi vì ở bước này thì mình vẫn chưa cho đủ lượng bột mì đâu. Đây sẽ là mẻ bột chính của mình và mình sẽ chia nó ra là 4 lần để mà làm 4 vị khác nhau nha. Vị đầu tiên thì mình sẽ là vị vani cơ bản thôi. Mình sẽ cho thêm 15g bột mì số 8 vào và sau đó thì trộn đều cho đến khi hỗn hợp này hòa quyện. Mọi người nhớ là chúng ta chỉ trộn cho đến khi là không thấy được cái bột trắng thôi nha. Nếu mà chúng ta trộn quá nhiều thì sẽ làm chai cái bột nở, cũng như làm cho cái bánh của chúng ta bị cứng hơn vì nó hình thành những cái sợi gluten ấy. Cho vị thứ hai thì mình sẽ bớt một chút bột mì đi và cho thêm một chút bột cacao vào. Và khỏi phải nói thì đây là hương vị yêu thích nhất của mình luôn á. Kiểu sô cô la với cả bơ ấy, nó tạo ra một cái kết cấu vị nó kiểu siêu ẩm và siêu mềm luôn ấy, ngon khủng khiếp ạ. Cho hương vị thứ ba thì mình sẽ bắt đầu bằng cách cho bột mì vô và cho thêm một chút trà hoa nhài vô. Hoa nhài với bột matcha, nghe quen thuộc không? Combo huyền thoại của Đinh Ti ấy. Sau đó thì mình sẽ trộn vô với cả hỗn hợp ban đầu, và kiểu cái hương nhài nó thơm thơm và nó hơi đắng đắng một chút ấy, hợp với cả matcha khủng khiếp luôn á. Cho hương vị cuối cùng thì mình sẽ dùng một chiếc bánh quy Oreo như thế này, giã vụn nó ra. Sau khi mà giã thì nó tầm khoảng 10g tính cả phần kem ấy. Sau đó thì mình sẽ trộn với hỗn hợp bột ban đầu và cho thêm 10g bột mì. Thực chất thì ở bước này mọi người có thể hoàn toàn dừng lại cũng được rồi. Cơ mà mình nghĩ khi mà làm một cái bánh Oreo ấy thì mình muốn nghĩ là nó đến màu đen. Thế nên mình sẽ cho thêm một chút bột tinh than chay để mà nó ra được cái màu ghi như thế này. Thì nhìn nó sẽ kiểu 4 cái bánh nó khác màu nhau ấy, chắc là sẽ xinh hơn. Được cái bánh xinh như ngày hôm nay thì mình sẽ bắt buộc phải dùng một cái khuôn này, và rất tiếc ấy là nó không vừa với cả cái sừng hấp của mình. Thế nên đầu tiên thì mình sẽ chỉ cho mọi người cái phương pháp nướng bằng lò nướng trước nha. Để mà chống dính cho cái khuôn này thì chúng ta sẽ không cần phải dùng giấy nến, mà mình sẽ dùng một lớp bơ, sau đó thì phủ thêm trên đó là một lớp bột mì rất là mỏng vô, và sau đó thì dàn đều nó ra. Cái lớp bột mì của chúng ta thì không cần nhất thiết là phải dày quá đâu nha. Và như thế là việc chống dính cho khuôn đã hoàn tất. Tiếp theo thì mình sẽ đổ nhẹ nhàng phần bột vô phần khuôn. Khi mà mọi người đổ bột thì mọi người nhớ lưu ý chúng ta chỉ đổ cho đến khi tầm khoảng 3/4 cái phần khuôn này thôi nha. Bởi vì bánh của chúng ta trong cái lò nướng ấy thì nó sẽ còn nở lên nữa. Nếu mà chúng ta đổ nó đầy quá thì khi mà chúng ta nướng ấy nó sẽ bị trào ra ấy. Và với những phần bột mà không đủ thì mọi người có thể làm 2 vị với 2 tầng như thế này, cũng xinh lắm á. Lò nướng của mình thì đã được chuẩn bị trước ở 170 độ C, và khi mà cho bánh vào thì mình sẽ nướng nó ở 160 độ C trong vòng từ khoảng 20 đến 25 phút cho đến khi bánh chín hoàn toàn. Ngay mà khi bánh vừa chín xong thì chúng ta sẽ tiến hành thả bánh từ độ cao rơi xuống như thế này. Cái bước này thì sẽ giúp cho những cái hơi nóng còn sót lại bên trong bánh ấy nó sẽ thoát ra ngay lập tức, khiến cho bánh của chúng ta nó không bị xẹp xuống sau khi mà thời gian nghỉ. Thế là bánh bơ phiên bản nướng của chúng ta đã hoàn thành rồi ấy. Mình sẽ tiến hành cắt bỏ những cái phần đỉnh như thế này để mà chúng ta có thể úp ngược bánh lại được, thì nhìn nó sẽ giống như một cái ngọn núi ấy.
Tiếp theo thì mình sẽ chỉ cho mọi người phương pháp hấp không cần lò nướng nha. Đầu tiên thì chúng ta vẫn cần phải chồng dính cái phần khuôn như bình thường, và sau đó thì mình sẽ đổ cái phần bột. Cái phần bột này thì y xì như là cái phần bột lúc nãy thôi. Mình sẽ làm hai vị chính là vị matcha và vị sô cô la, bởi vì nó ngon đấy. Sau đó thì mình sẽ bọc thêm một lớp giấy bạc lên trên như thế này. Và trong một cái đồi nước mà nó vẫn còn đang hơi sôi sôi, mình sẽ bỏ hai phần bột này vô. Cuối cùng thì mình sẽ hấp bánh này trong vòng từ 20 đến 25 phút ở mức lửa trung. Sau 25 phút thì mọi người có thể bắt đầu lấy bánh ra kiểm tra, bóc cái phần giấy bạc ra, và nếu như thấy chúng ta ấn ngón tay vô mà kiểu bánh nó nhún lại, hoặc là cho một cái tăm vô nó khô ấy, tức là bánh đã chín rồi đó. Nhìn này, so sánh với cả bánh bình thường ấy thì cái màu xanh của bánh hấp ấy nó còn đẹp hơn. Thời gian chờ bánh nghỉ thì chúng ta sẽ tiến hành làm kem nha. Hôm trước mình vừa phải thắng giveaway mọi người ạ, được bao nhiêu là quà luôn, thích quá trường. Sau lần thắng đó thì mình cũng đã biết đến cái hãng này nhiều hơn, và mình sẽ muốn thử nghiệm thêm một số sản phẩm để xem nó có ngon thật hay không nha. Đầu tiên thì mình sẽ cần phải cắt 100g phần phô mai này ra, 150g. Phần phô mai này thì đáng lẽ nó cũng phải mềm ở nhiệt độ phòng cơ mà nếu nó cứng thì cũng không sao đâu. Tiếp theo thì mình sẽ cho thêm phần kem tươi và thêm một chút đường vô. Cái phần kem này thì chúng ta sẽ dùng để mà phủ lên trên bánh để mà làm cái mặt con gấu lúc đầu á. Đánh bông kem tươi với cả kem phô mai cho đến khi nó ra được một cái kem cứng như thế này là ok. Ý tưởng ban đầu của những chiếc bánh này đến từ khi mình xem những cái kênh YouTube của Hàn Quốc, nhất là những cái baking vlog của những quán cà phê ấy, kiểu mỗi ngày họ sẽ làm những cái loại bánh mới này, sau làm những loại đồ uống ấy, kiểu xem vừa thư giãn và kiểu học bao nhiêu loại bánh mới luôn. Cái bánh này thì xinh quá mức rồi. Mình sẽ cần khoét cái phần bánh này ở giữa như thế này nha, để mà chúng ta có thể đổ thêm được chút phần nhân vô. Cho phần nhân bên trong thì mọi người có thể làm kem custard cũng được, và nếu như mọi người lười thì đây là một lựa chọn rất là hoàn hảo luôn. Cái phần kem này thì vị nó sẽ gần giống như là cái pudding mà mình đã làm trong cái bánh chocolate ấy, ăn nó cực kỳ ngon và kiểu nó tiện nữa, bởi vì chúng ta không phải làm cái gì ấy. Sau đó thì mình sẽ tiến hành đổ phần nhân này vô cái phần trung tâm, cái phần mà chúng ta vừa phải khoét ra ấy, thì nhìn nó sẽ rất là đẹp ấy, nhìn nó giống như kiểu núi lửa đang chuẩn bị phun trào á. Ok, giờ là đến bước cuối cùng rồi. Chúng ta sẽ làm một cái sốt để mà tạo ra được những cái hiệu ứng nó chảy bên dưới nha. Cái bước này thì cũng đơn giản lắm. Chúng ta chỉ cần trộn nước chanh với cả đường cho đến khi nó ra được một cái hỗn hợp sệt sệt như thế này là được. Ở một cái ấu khác thì mình sẽ tiếp tục cho đường cũng như là một chút bột cacao vô. Và sau đó thì chúng ta sẽ hòa quyện với nước cho đến khi nó ra được một cái hỗn hợp sệt sệt như kiểu sô cô la chảy là được. Thực chất ấy thì mọi người có thể dùng sô cô la xong rồi đun chảy cũng được. Còn cái sốt này thì sẽ chỉ cho những người lười không muốn đun sô cô la mà vẫn muốn có một cái sô cô la nó phích phách nhìn nó đẹp như thế này, thì mọi người có thể làm theo cách này cũng được. Thực chất khi lúc đầu làm bài thơ ấy thì cũng chỉ định trách Hà Nội là tại sao cứ buổi sáng nó nắng đẹp như thế này, xong buổi chiều nó lại mưa ấy, cơ mà cuối cùng thì nhìn cơn mưa Hà Nội thật là đẹp quá à. Ta sẽ tiến hành đổ những cái giọt sô cô la này xuống và nhìn nó sẽ như kiểu hiệu ứng như là một cái lava nó đang chảy ấy, thì nhìn nó cũng khá là đẹp nhỉ. Xong mình sửa giọng để mà có thể nói được cái giọng thơ ấy, và giờ thì giọng nó như thế này luôn rồi. Từ giờ đến cuối video mọi người sẽ nghe cái giọng buồn ngủ như thế này á. Chúng ta sẽ dùng một cái xúc kem, sau đó thì tạch nó lên vào cái ấy, thì nó sẽ ra được những cái cục mồi tròn tròn và xinh như thế này. Mà nhìn bánh xinh phết nhở. Nhìn cái bánh này mình lại nhớ lại cái núi Phú Sĩ ở bên Nhật Bản ấy. Chắc bao giờ phải làm phiên bản núi Phú Sĩ mới được. Và đối với những cái bánh này thì mình sẽ trang trí rất là đơn giản ở bên trên như thế này, cho một chút vụn bánh quy, một chút bột matcha, và những cái bánh còn lại thì mình có thể vẽ họa tiết xinh xắn như thế này cũng được. Cơ mà cái này thì cũng không xinh lắm. Đối với những cái bánh xấu ấy thì mọi người có thể vẽ xoắn như này, coi như học lỗi được. Và đây mới là cái lần mà tôi vẽ chi tiết này. Mình sẽ dùng cái phần kem phô mai còn thừa cho vào một cái túi bát kem, vẽ ra 3 cái chấm như thế này, và dùng cái sô cô la lúc nãy, sau đó thì vẽ nó lên, cho thêm vài cái chấm để mà nhìn nó giống hơn một con gấu. Và chúng ta sẽ vẽ thêm tay, nhìn cảm giác như kiểu sự trỗi dậy của loài gấu ấy nhỉ, kiểu tuôn trào và dâng lên từ một cái bánh mà nhìn xinh quá à. Tất nhiên thì mọi người cũng có thể đổi kiểu bánh thôi. Chúng ta có thể vẽ theo kiểu relax Kuma như thế này thì nhìn nó cũng rất là thái độ. Và bánh của chúng ta như thế là xong rồi đấy. Xinh quá. Vị của cái bánh này thì chúng ta sẽ có một cái cốt bánh bơ nó siêu mềm và ẩm. Kiểu nếu mọi người đã ăn cốt bánh bơ ấy, thì mọi người sẽ gần như là không thể nào quay lại cái cốt bánh bông lan cơ bản được. Bởi vì cái cốt bánh này nó sẽ thường có cảm giác nó rất là im này, cũng như rất là đậm đà, kiểu hương vị nó vô cùng ngon. Và khi mà chúng ta ăn cùng với cả cái lớp kem phô mai ở trên ấy, wow, sự kết hợp hoàn hảo luôn đó. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tích tận đây. Nếu như mọi người thấy thích video này, hãy ấn like, đăng ký cho kênh của mình và bình luận một cái gì đó bên dưới để mà ủng hộ cho kênh của mình nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Chúc mọi người sẽ thành công với món bánh này và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Giờ thì bye bye.